thành công dân tốt. Đừng có lấy ở mở bài nha, các bạn phải tự diễn đạt lại. Thay vì benefit them, vấn đề tranh cãi. Số người cho rằng nó có lợi cho cái quốc gia, tương lai của đất nước, trong khi những người khác cho rằng nó gây ra hậu quả kinh tế. Tôi đồng ý một phần, đúng không? Rồi, hiểu bài và dịch chính xác nha, các bạn ghi vào ạ. Bạn ghi cẩn thận vào nha. Đề nghị bạn Hằng Phạm đổi tên nguồn camera giúp mình. Cảm ơn bạn. Thưa cô, tại sao lại over staff vậy cô? Plain article. Where are the plain article? À đây còn thiếu subscribe to that. Gây ra những hậu quả. Rồi ok, bạn như thế là hiểu bài. Lúc nãy bạn đọc cho tôi rồi đấy, nhưng mà tôi đánh thiếu thôi, không phải là lỗi của bạn đâu. Ok, bây giờ chúng ta chuyển sang phần thân bài. Đây là phần mở bài, đúng không? Liệu rằng trường học nên tập trung vào cái sứ mệnh là đào tạo con người trở thành những công dân tốt, thay vì có lợi cho bản thân cá nhân. Đấy, một số người cho rằng quan điểm như vậy thì sẽ có lợi cho cái đất nước, cái quyền lợi của đất nước, cái tương lai của đất nước. Nhưng những người khác lại cho rằng nó sẽ gây ra những hậu quả khôn lường về mặt kinh tế. Đấy, không có công ăn việc làm, không có kỹ năng sống, đúng không? Bây giờ chúng ta đi vào thân bài. Thân bài thì cách trình bày của chúng ta là cách 1. Thì ở đoạn thân bài 1 chúng ta làm như thế nào? Đoạn thân bài 1 của chúng ta sẽ tập trung vào cái cột trái. Nó sẽ nói là một mặt thì cái việc dạy đạo đức cho học sinh, đúng không? Có, đúng không? Đấy, rất nhiều cái lợi và ảnh hưởng tích cực đến sự ảnh hưởng tích cực thôi. On one hand, moral teaching, emphasis on moral teaching, sự nhấn mạnh vào việc học đạo đức. School, đúng không? Đấy. Exert positive impact, hoặc các bạn có thể nói là nó làm sao ạ? It's a benefit, hoặc là nó có những advantages. Rồi là thứ nhất, cha mẹ cảm thấy yên tâm.
yên tâm, bla bla bla. Bài thứ hai đấy, là học sinh phân biệt được đúng sai, bla bla bla. Các bạn có hiểu không nhỉ? Cái đoạn thân bài để toàn bộ cột trái này các bạn có hiểu không nhỉ các bạn? Alo, alo. Đấy. Nhưng mà tôi viết cái câu chủ đề để các bạn biết là cần phải có một cái câu là việc dạy đạo đức có lợi. Đấy là cái câu mở đề của cái đoạn văn đấy. Các bạn có hiểu không? Cái đoạn văn đấy là chúng ta đang nói về mặt lợi của việc học đạo đức, thì chúng ta phải có một cái câu nói như thế. Các bạn đã rõ chưa? Alo, alo. Rõ rồi cô ạ. Đấy, chúng ta phải có cái câu đấy nhé. Không phải chúng ta vào chúng ta bảo là thứ nhất chúng ta bố mẹ cảm thấy yên tâm, rồi học sinh thế này thì kia, rồi là phân biệt được đúng sai, rồi là hành vi tránh được những hành vi tội ác này nọ. Đấy, thì nói ra chúng ta phải có một cái câu chủ đề ở đấy, lớp hiểu chưa? Đó. Rồi đoạn phân thân bài, đoạn bài thân bài 2, tập trung vào cột phải. Đây là đoạn thân bài 1 nhé. Đấy, tập trung vào cột trái. Đoạn thân bài tập trung vào cột phải, chúng ta sẽ nói là bạn đi vào cẩn thận nhá, không được chủ quan các bạn nhá. Đấy, chỗ này là học chuyên môn, học kỹ năng này, không được chủ quan này. Học đạo đức cũng không chủ quan nhá. Ôi dồi ôi, thành người nó khó lắm các bạn ạ. Tôi nói kiếm tiền dễ hơn việc thành người, tôi nói khẳng định với các bạn như thế. Kiếm tiền để ra buôn ma túy một phát là xong luôn, đúng không? Thành con người mới là khó. Bây giờ mấy bạn gái mà lười ấy, ra tham gia vào đội ngũ Sugar Baby, các bạn có hiểu không? Công nhận là có phải là việc nhàn lương cao của các bạn Sugar Baby ấy là các bạn việc nhàn lương cao có đúng không? Vâng ạ. Nhưng mà có đạo đức không? Không ạ. Ôi trời, phá hoại hạnh phúc gia đình của người ta, cái tội đấy nặng lắm em ơi. Cái tội phá hoại hạnh phúc gia đình ấy nó bằng một trong những tội giết người đấy ạ. Bởi vì những cái chị phá hoại gia đình, hạnh phúc gia đình chỉ có phải mỗi là chuyện tình yêu giữa cái anh đấy với chị nào đấy, mà còn với con cái người ta, có đúng không ạ? Có tội với cả con cái người ta mấy thế đấy, chứ không phải đơn giản đâu mấy chị ạ. Cho nên là đấy, đó, Sugar Baby đấy. Mặt khác chả cái đạo đức gì ở đấy cả. Một mặt đấy thì dạy đạo đức, mặt khác thì các bạn sẽ nói là, đúng không? Đấy, đấy là việc dạy kỹ năng, đúng không? Đấy, dạy đạo đức mà không dạy kỹ năng dẫn đến những, đúng không? Dẫn đến những bất lợi hoặc là những hậu quả, đúng không? Đấy, hoặc là chúng ta sẽ nói có thể là gây tổn hại lớn đến cá nhân và tổ quốc, chẳng hạn như thế. Ta đấy, on the other hand nhá, hoặc là nevertheless, đúng không? Hoặc ironically, hiểu mai thay đấy. Bạn đi vào vở đây ạ. Đấy, ethical teaching is down attention to skill, triển kiến thức ra thì dẫn đến hậu quả gây tổn hại, risk havoc on. Chúng ta học cái từ gây tổn hại chưa các bạn? Risk havoc on các bạn học chưa? Take time to Take toll on, đúng rồi đấy. Hoặc là do that harm to, đúng không? Đấy. Đấy. Đến both individuals and the entire country, đúng không? Đấy, thì các bạn bắt đầu ghi là sinh cảm thấy không có định hướng, không tự tin và năng lực, rồi là khi trượt đấy, lớn lên họ không có kỹ năng
việc, thất nghiệp, phá sản, bla bla bla. Các bạn có hiểu không nhỉ? Các bạn, toàn bộ cái đoạn sau đấy chính là cái cột phải. Các bạn có hiểu không nhỉ các bạn ơi? Dạ có ạ. Đấy. Nhưng mà chúng ta cần phải có câu mở đề của bạn, cả lớp có hiểu không? Đấy, câu mở đề của bạn nhá. Rồi bắt đầu mới bla bla toàn bộ cột phải. Các bạn đã rõ chưa? Không chủ quan nhá. Cô ơi, cái này là câu một đề, sau đó những cái mình nêu ở cột phải mình sẽ ghi vô đây đúng không cô? Gì em? Cái câu này á, là câu mở đề á, mình sẽ ghi cái câu này trước, sau đó mình còn những cái ở dưới bla bla cô ghi á, là mình sẽ ghi ở cột phải đúng không cô? Thì cột phải cô cho rồi em, cột trái cột phải có hết rồi đấy. Làm cô. Nhưng mà trước khi em viết cột trái cột phải, em phải có một câu mở đoạn để cho người ta biết là cái đoạn văn này tập trung vào cái lợi thế của việc học đạo đức, và đoạn văn này cho thấy những cái mặt trái của việc chỉ học đạo đức mà không học kỹ năng và trí tuệ về kiến thức phát triển, có hiểu không? Đấy. Đấy là cách 1 nhá. Bây giờ chúng ta sang cách 2. Tình hình bạn Thu Hà 14 tháng 6, Đức Anh 30 tháng 3, Nguyễn Phương Thảo và Trường Đại Cao nước mình ạ. Cảm ơn. Những bạn nào không hiện camera bạn tôi kích ra khỏi bằng zoom nhé em ơi. Cẩn thận những bạn nào đã tên tuổi không kích hết ra rồi mà đừng có cho họ quay lại vào lớp, là họ cứ văn hóa lươn đấy. Đúng rồi, học trong lớp thì không hiện mặt, làm việc riêng, làm những việc gì giáo viên không biết, xong đến lúc mà có chuyện gì đấy đi học đi hiếp liên tiên. Rồi, cách 1. Cách 2. Của chúng ta là mở bài. Thì như trên cách 2 là gì ạ? Thân bài đoạn 1 chứ. Của chúng ta tập trung vào góc độ tâm lý. Đúng không? Chúng ta sẽ nói là đầu tiên việc học đạo đức khiến cho mọi người rất là an tâm đấy, đúng không? Phụ huynh cảm thấy an tâm khi biết con mình học một môi trường giáo dục đạo đức tốt này thế kia. Đấy, tuy nhiên một số cảm thấy hoang mang, lo sợ vì con mình không có kỹ năng kiến thức để vượt qua các bài thi bla bla bla. Bài đoạn 2 tập trung vào góc độ về giáo dục, kinh tế, sức khỏe, thì chúng ta sẽ nói là thứ 2. Bạn hiểu không nhỉ? Các bạn hiểu cái đoạn 1 là cột trái với cột phải ở trên đầu không? Đây này, các bạn nhìn thấy không? Các bạn có hai cột song song, một bên là tâm lý cảm thấy rất là yên tâm, một bên thì hoang mang không có kiến thức, có hiểu không ạ? Đấy, xong một bên thì là kinh tế phát triển như thế nào, dân số xã hội an ninh như thế nào, một bên thì đấy các bạn nghe thứ 2 nền tảng đạo đức giúp người ta phân biệt đúng sai, biết cách cư xử, rồi là đất nước có tỷ lệ tội phạm thấp, có những lý tưởng sống lành mạnh này nọ kiểu nhá, chấm. Đấy, mỉa mai thay, và tuy nhiên không có kỹ năng, người dân cũng không có việc làm và năng lực để cạnh tranh, bla bla bla. Các bạn hiểu không? Đấy, các bạn đã hiểu chưa các bạn? Các bạn đã hiểu cách 2 chưa cả lớp ơi? Dạ rồi ạ. Đấy. Như
như vậy chúng ta có hai cách để trình bày nhá. Cách 1 thì phải có thêm câu mở đề ở hai đoạn, còn cách 2 thì chúng ta bốc trực tiếp ý tâm lý, đánh lại tâm lý. Đấy, yếu tố về giáo dục đánh lại về giáo dục. Đấy luôn. Xong chưa các bạn ơi? Chưa cô? Chưa cẩn thận rồi đi. Xong đi các bạn ơi. Minh Khang, Trương Công Minh, Trần Hương Quang gì đấy, hiện camera đi. Rồi, như vậy là các bạn xong nhé. Bây giờ phần kết luận thì các bạn sẽ nói là tôi cho rằng nền giáo dục toàn diện và có lợi lâu là phải đào tạo song song đạo đức và chuyên môn cho học sinh tại mọi cấp. Tôi rất là phản đối giáo dục đại học bây giờ chỉ tập trung vào chuyên môn, môn đạo đức. Đấy, làm cho những đứa trẻ như thế nào đến lúc vào môi trường làm việc đấy chí đi kiếm tiền không có đạo đức. Cái việc dạy đạo đức và chuyên môn là từ nhỏ cho đến lúc chết luôn nha. Từ nhỏ đến lúc chết là phải có luôn. Công dân tốt đúng không? Đấy. I believe that một nền giáo dục toàn diện, a well-rounded, comprehensive education to benefit students in the long term is to đào tạo, train them, educate them, enlighten them in both moral and academic fields in all levels lúc sinh ra đến chết luôn. Có bất cứ thắc mắc nào về lịch học và kỹ thuật phòng Zoom thì các bạn vui lòng nhắn vào email phạm.lena 20191 ạ. Thì cảm ơn các bạn. Bạn xong rồi đấy. Giáo dục toàn diện là có lợi cho cả hai. Rồi chúng ta chuẩn bị chuyển sang nói nhá. Sau khi các bạn chép xong cái này, chúng ta sẽ chuyển sang kỹ năng nói đề này để luyện các cái từ mới này.
từ lúc sinh ra đến lúc chết là phải học hết. Hai sáng. Để phát triển cộng đồng về mặt kinh tế với cả gì đó thì cứ phát luôn là phát triển cộng đồng về mặt tinh thần lẫn vật chất, cũng như là về mặt đấy, tinh thần là có lợi cho cộng đồng, physically là vật chất là tiền nong đấy, thì phát triển chúng ta dùng cái từ này luôn, nói nhanh. Con người thì bao giờ cũng có phần hồn với phần xác, đúng không các bạn? Đấy, chủ nghĩa bây giờ không phải mỗi duy vật đâu, không cả duy tâm. Hai cái đấy song song, nó luôn đi song song với nhau hết. Không chưa các bạn ơi? Thưa cô chuẩn bị dùng chưa ạ? Không chưa các bạn ơi? Không chưa các bạn ơi? Rồi ạ. Xin chụp chắc một với cô bị thiếu cái một phút. Rồi ok, như vậy chúng ta đã xong rồi nhá. Mở bài của chúng ta là liệu rằng học ở cái môn này, đúng không? Tập trung vào đạo đức hơn là việc có lợi cho công dân là một điều tranh cãi. Một số người cho rằng cái này thì có lợi trong tương lai, chúng ta học từ có lợi rồi, và gây ra hậu quả chúng ta cũng học rồi, và tôi đồng ý một phần, bởi vì đề bài của chúng ta là đồng ý phản đối ở mức độ nào. Các bạn nhớ đây là dạng 1 của IELTS đúng không, nên chúng ta sẽ đồng ý một phần là tốt nhất. Tôi đã từng nói đồng ý một phần là tốt nhất, bởi vì như thế chúng ta nhìn được hai mặt, các bạn có hiểu không ạ? Và chúng ta tăng được lượng từ. Nếu em chỉ tập trung vào đạo đức thôi thì là em nói được vài ý đạo đức là em hết rồi, em nói được đấy cả hai thì em sẽ được nhiều từ hơn. Vào thân bài chúng ta sẽ phân tích là đoạn văn đầu toàn bộ là có lợi của việc học đạo đức, đoạn văn 2 là toàn bộ hậu quả của việc chỉ học đạo đức mà không học kiến thức và trí tuệ về kỹ năng. Còn đến cách 2 thì đoạn 1 chúng ta nhìn tốc độ tâm lý, học đạo đức con người an tâm, mà học đạo đức hoang mang. Học đạo đức thì nó sẽ tạo ra một đất nước ít tội phạm, nhưng mà không có kiến thức, không có công ăn việc làm thì tội phạm cũng đầy rẫy mà. Nói tóm lại, một nền giáo dục toàn diện là một nền giáo dục mà sẽ khai sáng con người ở cả những cái góc độ về mặt học Phật và mặt độ đạo đức, kể từ khi mà đứa trẻ nó sinh ra cho đến khi mà đứa trẻ nó chết đi, đúng không ạ? Và nhờ có điều này thì học sinh sẽ trở thành những công dân
tốt, đúng không? Bụng đấy, can have mà nó phải có năng lực, đúng không ạ, để phát triển cộng đồng về mặt tinh thần cũng như là về mặt vật chất. Các bạn đã rõ chưa ạ? Alo nha. Đấy, về mà bảo với bố mẹ là cô Lena nói luôn là bố mẹ dạy con cái dạy cả hai yếu tố đạo đức và cách cư xử và hai là chuyên môn. Còn nếu bố mẹ nào thiếu chuyên môn đến đây học, tôi dạy chuyên môn nhưng mà tôi sẽ vẫn dạy cả đạo đức, bởi vì tôi biết kiến thức để dạy đạo đức cũng không phải là một kiến thức dễ đâu nhá. Tất cả những người phải đào tạo, phải rèn luyện bản thân cực kỳ khắc nghiệt thì mới đạt được cái kết quả tốt nhất được để mà dạy được người ta, không phải cứ liên thiên được. Các bạn đi vào đi ạ. Các bạn biết xong chưa? Alo. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đi vào kỹ năng speaking nha. Các bạn bắt đầu mở tay cho tôi. Đấy, các bạn mở tay ra để chúng ta luyện về đề này. Đề này đối với speaking thì người ta sẽ chuyển thể, người ta hỏi bạn là gì ạ? Is that important? Moral lesson, đúng không? I should education only focus on teaching students skills to work, đấy, đúng không? I should education only pay attention to moral lesson. Đấy, ví dụ như thế, nó hỏi những cái câu như thế này. Đấy, ở dạng câu hỏi speaking, đúng không? Có quan trọng như dạy trẻ em đạo đức không? Giáo dục nên chỉ tập trung vào dạy kỹ năng thôi để làm việc, hay giáo dục chỉ chú ý đến những bài học đạo đức, đúng không? Đấy. Đấy, hoặc là em muốn trở thành người tốt, hay là người có tài năng, đúng không? Thế. Nhiều người đặt câu hỏi là không biết mình trở thành người tốt hay người tài năng, cả hai nhá, nhưng mà tốt trước đã. Chứ còn bây giờ mà tài năng mà không có đạo đức thì rồi ôi, bán cả đất nước này, bán cả cây cối mà đi mà làm tiền. Đấy, bán cây vừa rẻ, cây nó mọc tự nhiên, đúng không? Mọc tự nhiên ngập khắp nơi thôi, chặt hết đi, đúng không? Để anh làm gỗ, anh kiếm được nhà mấy trăm tỷ. Đấy, phải hiểu chưa? Đấy là có tài đấy, có tài kiếm tiền đấy, mà chẳng có đạo đức gì cả. Nào, bây giờ chúng ta mở tay ra nhá. Bạn mở tay ra. Các bạn mở tay ra cả lớp. Chúng ta mở tay ra nào, bắt đầu massage tay, các bạn massage tay nha. Để chúng ta chuẩn bị nói. Thì cái học nói nhá, bây giờ thì cô giáo làm nào? Cô giáo phát âm từ nào? Các bạn phát âm theo, đúng không? Nói đi, nói lại. Từ mới, các bạn nhớ là nguyên tắc của từ mới này là lúc đầu nó mới, lúc đầu thằng nào cũng là mới. Sau đấy nói đi, nói lại nhiều lần thành nó cũ hơn. Cả lớp có hiểu không? Cô, alo, đấy nhá. Nhá. Rồi bây giờ một bạn nào xung phong để tôi bật cái loa lên nhỉ? Bạn Minh Phương bật loa lên nào. Minh Phương bật loa lên đi. Chuẩn bị lên rồi. Rồi các bạn mở tay ra nhá. Ok. Các bạn mở tay ra. Moral education. Moral education Is a benefit. is a benefit. Các bạn mở tay ra. Moral education. Moral education Is a benefit. is a benefit. Parents Parents and children and children feel very secure. feel very secure, Secure. secure, Secure. secure, And confident and confident when their children when your children are surrounded are surrounded by kind teachers by kind teachers and friends. and friends. Moral foundation Moral foundation exert exerts Phương Duy đâu em ơi, em dai này, giờ này em lười quá, em chẳng mở tay ra để nói kìa. exerts Positive positive impacts. impacts. Bạn Thanh Đan mở miệng ra đi, bạn Thanh Đan. Bạn Băng Đức mở miệng ra nói tiếng Anh đi. Nào các em thân yêu.
Từ mới nói nhiều lần thành từ cũ các em nhá. Rồi, moral foundation, Moral foundation. exert, Exert. positive impact. Positive impact. Nào, bà Linh không thấy mở miệng, ngồi nhai kẹo cao su. Moral foundation Moral foundation is a benefit is a benefit to the future to the future of children. of children. Parents are confident Parents are confident and secure, and secure, less worried less worried when they know when they know children grow up children grow up surrounded by surrounded by kind-hearted people. kind-hearted people. Their children Their children are equally công bằng, equally equitably equitably công bằng, equally treated cheated in an ethical ethical là đạo đức, ethical learning environment. learning environment. No discrimination, No discrimination. no discrimination, No discrimination. no bullying. No bullying. Children Children understand rights and wrongs. right and wrong. They know how to distinguish You know how to distinguish between rights and wrongs. between right and wrong. Between rights and wrongs. Between right and wrong. Phân biệt đúng sai đúng không? Đấy. Moral foundation Moral foundation is a benefit is a benefit to the future to the future of the country. of the country. Parents Parents are less worried and anxious and anxious when they know when they know their children their children are affected, are surrounded by surrounded by kind-hearted people. kind-hearted people. There's no bullying, Yes, no bullying, discrimination, discrimination, discrimination. Đỗ Thị Thanh Liên không thể mở miệng nhỉ? Em Thanh Liên ơi, vào lớp học em vào để ngắm cô đấy em ngắm để làm gì? Discrimination, Discrimination, bullying, bullying, discrimination, discrimination, bullying. bullying. Children understand Children understand their behavior. their behavior. They are aware. They're aware. They are acutely aware. They're acutely aware. Nhận thức sâu sắc nhá. Acutely aware Acutely aware of their behavior. of their behavior. They are acutely They're acutely aware aware of their behavior. of their behavior. They learn to distinguish They learn to distinguish between rights and wrongs. between right and wrong. They are acutely aware They acutely aware of the behavior. of their behavior. They learn to distinguish They learn to distinguish between rights and wrongs. between right and wrong. Moral foundation. Moral foundation. Bạn Triệu Vi mở tay ra em không sờ má. Em Triệu Vi em nghe lời cô nói chưa? Các bạn em phải giang tay ra để em nói. Em không có kiểu mở tay sờ xét gì cả. Tay mở ra nhá. Moral foundation. Moral foundation. Exert Exert positive impacts. positive impacts. Children Children are acutely aware are acutely aware
of their behavior, of their behavior, distinguish distinguish between right and wrong, between right and wrong, followed followed by a lower crime rate a lower crime rate in countries in country where citizens where citizens are kind-hearted. are kind-hearted. There's no There's no pollution, pollution, poison, poison, corruption, corruption, investment, investment, corruption, corruption, pollution, pollution, poison poison in any product in any products they create. they create. Their country Has has humanity, ideal, ideal, ideology, ideology, lý tưởng, tư tưởng sống đấy, ideology, ideology, ideology. ideology. They have pure, They have pure, ideal, ideal, pure, pure, ideal, ideal, humanity, humanities, ideology, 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 humanity, humanity, pure, pure, ideal, ideology, ideology, with no corruption, with no corruption, investment, poison, poison, racial discrimination. racial discrimination. The country The country has the lowest has the lowest crime rate, crime rate, moral moral foundation, foundation, exert exert positive impacts. positive impacts. However, However, the overemphasis, the overemphasis, nhấn mạnh, emphasis, sự nhấn mạnh quá mức, the overemphasis, emphasis, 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 overemphasis overemphasis on moral education on moral education without attention without attention to intellectual is based skill, pure, skill-based few-based development, development wreak havoc, with habits, wreak Wreaks. with wreak habits, wreak habits on the entire country. on entire country. We have citizens We have citizens having no knowledge, having no knowledge, no skill to work, no skill to work, no competition, no competition, no ability no ability to to compete with the world, with the world, followed by followed by followed by joblessness, joblessness, bankruptcy, social evils, social evils, higher crime rate, higher crime rate, the overemphasis the overemphasis on moral education on moral education without without skill-based development pure-based development can lead to can lead to a country a country with no talented people, with no talented people, citizens citizens have no skills have no skill to work,
to work and develop and develop the economy. the economy. They are jobless, They are jobless, useless, useless, followed by followed by depression, depression, autism, autism, social evil, social evil, and higher corporate. and higher corporate. A country A country has no talent, has no talent, moral foundation. moral foundation. Thì Thanh Nam mở miệng ra đi ạ. Anh Khương Duy ạ, mở miệng ra đi ạ. Nào, đây các bạn quản lý ơi, thấy bạn nào không mở miệng nào, anh chị nào lười văn miếng nào, chị đặt gốc nào. Lê Quỳnh Như không hiện mặt đâu ạ. Having only Nguyễn moral Minh Thư không lesson thấy mặt đâu without ạ, chạy đi đâu rồi. academic skills by teaching. Mở mặt rửa tay em ơi, Student cô giáo đây, are Nguyễn Mạnh Hà đây, unable em to tay chân work. của em đâu. Em hiện đầy đủ cơ thể ngôn ngữ cử chỉ của em đi, các bạn hiện đầy đủ ngôn ngữ cử chỉ của các bạn đi nhá. Các bạn mở miệng ra, các bạn hiện đầy đủ ngôn ngữ cử chỉ của các bạn nhá. Anh Quy Phạm học thì ít, ngáp thì nhiều. Được chưa? Học có một vài tiếng mà đã ngáp liên tục, sau này đi làm việc mẹ làm được 1 tiếng bắt đầu chạy mất dép hết, đúng không? Tôi nói rất nhiều bạn đi làm việc sau này nhá, người ta trả tiền lương là theo tháng, nhưng ngồi làm được 1-2 tiếng bắt đầu ngáp ngủ không làm nữa. Đấy, làm cái gì? Mở tay ra anh bạn ơi, bạn mở tay ra. Moral foundation Moral foundation exert poverty impact. exert positive impacts. Positive impact. Positive impacts. Moral education Moral education is a benefit is the benefit to the future of the country. to the future of the country. Bạn Kim Anh ngồi sửa má, bạn mở tay ra đi ạ. Parents Parents feel very confident feel very confident and have trust and have trust in the school in the school where children where children are educated are educated by kind-hearted people. by kind-hearted people. There's no bullying, Yes, no bullying, no racial discrimination. no racial discrimination. Children are respected, Humans are respected, acutely aware acutely aware of their behavior. of their behavior. They learn how to distinguish They learn how to distinguish between right and wrong. between right and wrong. Bạn Đặng Minh Nhật ơi, bạn chấm dứt sờ đầu ngay. Bạn bỏ tay hạ xuống đất đi. Bạn đừng có để tay quá như thế này em ơi. Cô dạy em từ buổi 1 đến bây giờ cái ngôn ngữ cử chỉ của em là sai kinh khủng luôn. Em cứ để tay quá này, có thấy có bên nước ngoài có ai để tay quá như này lúc người ta đang nói bình thường không? Không. Cứ để cái chừng mực này thôi. Các bạn Thanh Nam sửa tay rồi vào cầm nữa. Sao cứ buồn cười nhỉ? Thế giờ nói cứ sờ mặt, sờ mũi, gãi tai, cái đầu lên nào. Tay mở ra đi. I believe that a Moral well-rounded foundation. comprehension, moral education Is a benefit to the future is a benefit to the future of the country. of the country. Parents Parents have trust have trust in the school in the school where their kids where the kids are protected, are protected, respected, respected, equally treated. equally treated. There's no discrimination. Yes, no discrimination. Đỗ Quang Minh mở miệng đi. Bullying. Anh tưởng cái Bullying. bù à? Bù lao. Discrimination. Discrimination, Bullying. bullying, No. no, Bullying. bullying, Discrimination. discrimination. Every student Every student is equitably
is equitably treated. treated. The country Your country with moral education with moral education see almost no see almost no racial discrimination, racial discrimination, discrimination, pollution, pollution, poison, poison, corruption, corruption, embezzlement. investment, The ideology ideology is pure, is pure, it's pure, humane, ideal, and educational. and educational. The ideology The ideology is ideal, is ideal, humane, humane, pure, pure, educational. educational. However, Education education only focusing only focusing on morality, on morality, focusing focusing on on morality, wreaks havoc, wreak havoc, wreak havoc. The overemphasis The overemphasis on moral education on moral education instead of instead bạn huấn hoa hồng. Bên quản lý nhìn nhá, anh này là một đối tượng không rõ là ai, vào cười như một thằng điên dại, như kiểu Thúy Vân giả vại. Bên quản lý xem nhá, huấn hoa hồng. Đấy, anh vào anh cười như một cái thằng điên dại. Đấy. Một, anh ấy có vấn đề về tâm lý. Hai, không biết phải đọc sinh không, huấn hoa hồng. Bên quản lý xem hộ cái. Phân tích anh ấy ra rồi, các bạn mở tay ra. The overemphasis, the overemphasis sự nhấn mạnh quá mức đấy, on moral education. on moral education, Và Kim Anh mở miệng ra đi ạ, không nói chuyện với ai ạ. The overemphasis, overemphasis the overemphasis on moral education on moral education instead of instead of skill-based development, skill-based development, wreaks havoc. wreak havoc. Citizens have no skills Citizens have no skill to work, to they become jobless, to become jobless. they lack knowledge, They lack knowledge. they lack ability, They lack ability. they are unable They are unable to compete to compete in the job market, in the job market, followed by followed by the depression, the depression, the crisis, the higher crime rate. the higher crime rate. The country The country never never does the country develop with citizens with citizens having no skills, having no skills, only moral foundation. only moral foundation. The overemphasis The overemphasis on moral education on moral education instead of instead of skill-based development skill-based development take tolls take tolls on the country. on the country. Citizens Citizens have no competence, have no competence, no no competence, ability, ability, skills, skills, and knowledge. and knowledge. They are jobless. They are jobless. They are unable to compete They are unable to compete in the job market, in the job market, followed by the depression, followed by their depression, joblessness, joblessness, autism, autism,
social evils, social evil, crime rates, correlate, never does the country develop, never does the country develop economically, economically when their citizens when their citizens are just kind. are just kind. I strongly believe I strongly believe citizens should be citizens should be educated, educated, morally, morally, intellectually, intellectually, morally, morally, and and intellectually, to benefit the country who benefits the country mentally mentally and physically. and physically. A citizen A citizen should be educated should be educated morally morally and intellectually and intellectually to develop the country to develop the country mentally mentally and physically. and physically. The overemphasis The overemphasis on moral education on moral education instead of instead of skill-based development, skill-based development, which havoc. which helps Citizens have no skills. citizens have no skills, Development, develop knowledge, knowledge, no competence, no competence, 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 competence. competence Two, to compete compete in a job market. in the job market. They are jobless, They are jobless, followed by followed by the depression, trầm cảm, anxiety, bankruptcy, bankruptcy, phá sản, bankruptcy, bankruptcy, depression, depression, autism, autism, tệ nạn xã hội, social evils, social evil, and higher God rates and high corporate in countries in countries where citizens are jobless. when citizens are jobless. The crime rate The crime rate is getting higher. is Overemphasis on moral education without skill-based development wreaks havoc. wreak havocs. Moral education Moral education of the country of the country that emphasize moral education sees no corruption, sees no corruption, embezzlement, embezzlement, corruption, no corruption, no corruption, no embezzlement, no embezzlement, no corruption, no corruption, corruption, embezzlement, embezzlement, competence, competence, enlightened, knowledge, knowledge, Quang Khánh Trường Đại Nam và đọc bài đi ạ. compete, wreak wreak havocs, exert positive impact, exert positive impacts, trust, trust, corruption, corruption, ideology, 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 idea, idea, humane, humans, pure, ideal, ideal, ideology, ideology, racial discrimination, racial discrimination, bullying, Bố Phan Minh Khuê đọc bài racial đi ạ. Phương 17 discrimination, đọc bài đi ạ. racial discrimination, bullying, mentally, mentally, physically, physically, mentally, mentally, physically,
physics, morally, morally, intellectually. intellectually. Anh Quang Minh anh bị điếc à? Anh ngồi anh sờ má anh Đỗ Quang Minh ơi, anh tên là Minh mà sao anh cứ nói mãi anh không hiểu chữ Minh là gì à? Nói mãi lúc thì nói lúc thì không, xong sờ má anh có hiểu cái nguyên tắc của ngôn ngữ nói không? Không có bởi tay sờ cái gì cả, ra tay ra không gãi đầu gãi tai. Nói theo cô, bố mẹ anh là tên là Minh đấy. Con muốn anh sáng sủa anh phải đi theo cái nguyên tắc đi chứ. Nguyên tắc sáng sủa chứ phải nguyên tắc tối sủa đâu. Nào, morally, Morally, intellectually, intellectually, mentally, mentally, physically, physically, corruption, corruption, embarrassment, embezzlement, ideology, ideology, humanity, humanity, idea, ideal, human, human, humanity, humanity, humane, human, ideal, ideal, pure, pure, pollution, pollution, racial discrimination, racial discrimination, positive, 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 wreak havoc, wreak havoc, consequences, consequences, morally, morally, intellectually, intellectually, the overemphasis, the overemphasis, emphasis, education, education, more education, moral education, competence, competence, compete, compete, job market, job market, depression, depression, bankruptcy, bankruptcy, autism, autism, social evil, social evil, crime rate, crime rate, distinguish distinguish between right and wrong, between right and wrong, acutely aware of their behavior, of their behavior, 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 acutely aware, acutely aware, racial discrimination, racial discrimination, corruption, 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 embezzlement, embezzlement, embezzlement. embezzlement. Anh Nhật Minh kia đấy cũng lại cứ ngồi này, anh ấy ngồi xoáy tóc này. Hai cái anh Minh ở lớp này tôi thấy là càng nói càng không hiểu gì. Đấy, hai cái anh Minh ở lớp này càng nói càng không hiểu gì. Cứ càng nói lại càng làm ngược lại như thế nào? Cái này vừa đấy chứ. Cư xử cho giới hạn này đang học để tiến bộ, nó cứ đi lùi học vào thế nào? Rồi bây giờ các bạn mở tay ra, các bạn tự luyện nhá, xong tôi gọi người nói nhá, luyện gọi người để trả lời câu hỏi nói nhá. Bây giờ các bạn mở tay ra, bắt đầu các bạn luyện. Đấy, các bạn nói là gì? Moral education is the benefit, right? Parents feel very, kind of like kind of less worried, and they have more trust in school where children are respected, are equally treated. There's no bullying, no racial discrimination. When children learn how to behave, they are acutely aware of their behavior. They distinguish between rights and wrongs. In addition, right, the country with moral education create products, with no pollution, poison. They are very environment friendly, and the whole nation see almost no corruption, embezzlement, right? The ideology is pure, very humane, very ideal. However, right, the overemphasis on moral teaching, right, instead of the skill-based development, which have up. Wow, look at the people, they have no skills, they have no knowledge, competing to compete in the job market, they are jobless, right? Followed by their depression,
their autism, while they are involved in social evils and the higher crime rates in the entire country, never does a country develop with no talent, right? No skilled people. That's why I strongly believe that citizens should be enlightened morally and intellectually to develop the country mentally and physically at the same time. Wow. Đấy. Các bạn mở tay ra nói đi ạ. Các bạn mở tay ra nói nhiều lần cho nó quen đi ạ. Tất cả các bạn buộc Knowing vào that để nói. children, well, Mở you tay know, ra nói đi. knowing that Moral children at education us is a become benefit, bad. right? Citizens, the people, the parents feel less worried. They feel more secure when the children study in the environments where their children are respected, equitably treated. The children are Moral keenly aware formation. of their behavior. They learn to distinguish between rights and wrongs. Bạn mở tay ra nói đi ạ. Bạn Đức Huy đâu, bạn Khánh Ly đâu, bạn mở tay ra, bạn luyện lao động đi. Lao động là bắt đầu lười đấy. Thì giúp đâu mở tay ra. And skills by teaching. Đề nghị tòa chứng minh 11 tháng 7 Trịnh Đại Cam nhận cảm ơn bạn. Knowing that children at touch. Emphasis. Education emphasis Bạn mở on tay ra. education. Moral education. Cô ơi, cô Bạn mở cho tay em ra các bạn. cho em hỏi một từ cô, cái chữ mà Romagate mà cô viết bằng với cái chữ disseminate, popularize là nó là nghĩa là gì? Disseminate và popularize là phổ biến thôi, truyền bá thôi. Dạ đúng cô. Tức là trường học mà nó popularizes hoặc disseminate cái moral education. Bạn Phạm Hoàng Anh mở tay ra đi, các bạn mở tay ra luyện nói nhiều lần vào. The country with moral education sees almost no corruption, embezzlement, racial discrimination. The ideology is humane idea, very pure, like Newton, sao đọc là Newton. However, ironically, đúng không? Cảm ơn The bạn. overemphasis on moral education without skill-based development risks havoc. Ooh, look at people. They have no skill, no knowledge, no competence or talent to compete in the job market. Well, never does a country develop Never does without country develop talented people without without talented people. people. having skills and knowledge. Các bạn mở tay ra đi ạ. Các bạn mở tay ra đi, tôi hướng dẫn cách nói rồi, tôi cung cấp từ rồi. Nói đi, nói lại. Ideology, racial discrimination, corruption, embezzlement, đúng không? Enlightened, mentally, physically, morally, intellectually. Học sinh phải được giáo dục về mặt đạo đức và trí tuệ, moral based moral that and school. intellectually. Moral foundation that school try to disseminate, have students distinguish Em xử lý đi, bạn này là Phật tử distinguish Bin Laden. between right and wrong and become Cái bạn đấy là Phật tử actually hết. aware of their behavior, Ở góc độ lớp học là acutely đuổi là học, aware hoặc là cho of their vào ra. behavior. Ở các cái Moral lớp mà foundation. Mỹ là nó detention. Moral Ở cấp foundation độ that trường học school nó try xử lý to để disseminate, disseminate disseminate helps students distinguish between right and wrongs and become đã được nhắc nhở rồi. acutely Nếu bạn chưa nhắc nhở of their bạn behavior, ta còn cho cái cơ hội sửa sai. Mà nhắc liên tục, nhắc followed suốt by ngày a rồi, much đúng không? lower Mà crime thôi rate. detention, sau đấy là imprisonment. Thế thôi.
ironically. However, ironically, having only moral lesson without academic skills-based teaching, students are unable to apply of with have a little Bạn mở tay ra đi. have little compete in the work environment in the work market. Moral foundation is a benefit. They exert positive impacts on the country and people. Now, citizens, parents, they're very secure and have more trust when their children Have are more inclusively trust. treated and surrounded by kind-hearted people at school. The children are acutely aware Moral of the education behavior, is benefits distinguish of the between country. right and wrongs, đúng không? Đấy. Con cái Parents, hành động knowing that their children biệt are đúng taught to sai. become better citizens Country by sees moral almost no teachers, corruption in they them. feel secure The and put ideology more trust is into pure, schools. humane, and ideal. Their products are environment friendly, no poison, no pollution. No poison, no pollution, having only moral lesson. Đấy, độc từ sản phẩm, độc đến người. Moral foundation is Sản benefits phẩm of có độc có nghĩa là người có độc, các bạn nhớ nhé. Tất cả những sản phẩm có độc tố thì người tạo ra sản phẩm đấy là người có độc. Mua sản phẩm là cũng phải biết chọn, chứ không phải là cứ mua về rồi ethylene nó xít một đống ra đây rồi người ta chết bố rồi à. Các bạn mở tay ra, chẳng coi tính mạng của ai là gì. Rồi bây giờ bạn nào xung phong nào trả lời đề này nào, mà có ai xung phong không ạ? Ai xung phong đề này nhỉ? Tôi sẽ gọi người trả lời nhé. Bạn Quốc Khánh à, bật mic lên nào. Rồi, Khánh nào. Okay, so in your opinion, should school focus on moral education? Yeah, definitely. In my viewpoint, I claim that teaching children moral lessons to play an essential role in education. Knowing that the children are taught to become better citizens by more moral teachers, parents feel secure and put more trust into a school. Children are happy and inspired and respected because they are equally treated and protected protected away from evil doings. Nevertheless, several parents are insecure and confused about the fact that their children only learn ethical codes and have a little belief. A student is only accessing moral foundation become aimless, have no thinking about what to do on the future and what in the future and what skills should be learned in preparation for work environment. Besides that, moral base that schools try to formulate have students distinguish between right and wrong, acutely aware of their behavior and supervise. Acutely aware Ok, rồi cô cảm ơn em. Bạn Quốc Khánh thì rất là tốt, tức là cái khả năng trí nhớ của bạn ấy rất là tốt. Trí nhớ tốt là một cái lợi thế rất lớn và một cái điều mà các bạn nên luyện tốt. Bạn cố gắng diễn đạt các ý một cách đầy đủ. Cái vấn đề duy nhất của Quốc Khánh bây giờ ấy là một số từ phát âm bị sai nhá. Để đọc lại cho cô này. Acutely, equally,
acutely, acutely respected, respected, trust, trust, moral education. moral education, Vậy edu nha, edu, moral education, edu. moral education, Cái âm này là âm đờ giờ nhá, Jew, đờ giờ. Moral education, education, moral education, edu, education, education. education, Rồi, được chưa? Sửa để em. Đấy, ghi vào. Education equally, đúng không? Đấy, respected, đúng không? Đấy, ghi vào cẩn thận. Đấy, đọc các âm từ cho nó rõ ra. Đấy, các bạn ghi vào đây ạ. Không chủ quan đâu ạ. Inspire. Cái nào là inspire, inspire. inspire, inspire, Đấy, cái từ âm pi này phải kéo dài nhé. Inspire. inspire, Đấy, đi vào đấy âm thứ hai kéo dài. Chí vậy là inspire. Đấy. Điểm của bạn Quốc Khánh sẽ được 6 điểm nhá. Nếu mà Khánh sửa được ngữ âm ấy thì câu đấy Khánh mới lên được 6.5. Nhưng mà vì một số từ của Khánh đọc chưa chuẩn cho nên là bị dịch chuyển xuống 5.5 đến 6. Em hiểu chưa? Em ghi vào điểm rồi của em nhá. Lý do ở nội dung là rất ok rồi, có một số từ đọc chưa chuẩn. Inspire, equally. Các bạn mở tay ra đi. Education, education. Đấy, chứ phải edu nha các bạn It's nhé. a Bạn hay đọc benefit edu của đúng không các bạn? Có đọc cho chuẩn nhé. Edu, nó âm đờ giờ. Rồi, tốt, 5.5 đến 6. Bây giờ tiếp tục bạn nào ạ? Bạn Bảo Toàn nào, Vương Bảo Toàn bật mic lên ạ. Cái này chuẩn bị ti rồi đây. Anh Vương Bảo Toàn bật mic chưa? Rồi, go. Now, do you want to become a good citizen or a talented person? And what is the mission of school in your opinion? Know that children are I Em ơi, bật have mic never lên, thought about nghe this gì cả. before, but I think em đang bận phải không? Rồi, go. Ừ. Em đóng mở vào. become a moral, become a Em good chưa được. citizen and a talented Rồi. Thì people. em ơi, nó cứ Quite đơn a giản thôi, different. moral It's just education like có lợi you gì, have to cái gì choose có lợi cái your thôi, arm gì or your đâu. leg. Đâu, First, đơn giản moral thì vấn đề nó education, đơn giản, lợi ích của giáo dục đạo đức moral là gì mà lợi moral ích của việc không foundation, giáo dục đạo đức là gì, là bất lợi của this việc giáo mind dục is đạo đức, đúng không các bạn? Tôi nói lại moral speaking nó nói rất là đơn giản, foundation không phải nói just phức tạp could như try biết đâu. to give Bạn có nghe đâu? this mind is À, have bạn students đi. distinguish between right and wrong and become acutely psychological benefits acutely because aware of parents their are behavior, sure as that much their children followed by a much lower moral standard. foundations and they put more trust into school. Children are also However, having inspired only and moral respected because they are equally without treated. academics On the other hand, and parents skill-based may be teaching, confused about some. Their people children are only morally ethical without any practical knowledge, people so that they are have little unable to ability apply for to jobs, come have home little when come to working. Their have children's little future. compete in the work market, like failing to operate create a machine, Ok rồi nhá. come up with Bạn solution Bảo better. Toàn vừa rồi có đọc ở trên vở không đấy? Hả? Phần trước của em có đọc nhìn vào vở nói không? Không, em đóng rồi. Ok. Thế đây cô nhận xét nhá, cái phần speaking vừa rồi của em ấy thì nội dung cái phần đầu thì cũng ok, nói cũng lưu loát, nhưng mà từ mới thì biết là bạn hết đi đâu nhỉ các bạn nhỉ? Từ mới chả thấy đâu cả. Đấy, cái từ mới của tôi là không nghe thấy gì cả, đúng không? Có dạy suốt lúc ấy racial discrimination, embarrassment, corruption, ideology, đúng không? Đấy, social evils, enlightened, morally, intellectually, chả thấy đâu, chả thấy từ mới đâu, toàn cái từ cũ dích, từ tách. Điểm của em vừa rồi được không có từ mới nhá. Ý chưa phát triển, đấy, nói được một ý lại dừng lại, đúng không của các bạn? Không phát triển về ý, từ mới lại không có, chỉ có mỗi một ý, và ý này thì cũng chả có từ mới. Đấy, xong đến ý thứ hai là không phát triển, 5 điểm nhá.
Bài nói của em trị giá 4.5 đến 5 điểm nha. Không phát triển về ý, không có từ mới nha. Rồi còn bạn trước có từ mới, có phát triển ý, ngữ âm sai một số, 5.5 đến 6 điểm rõ ràng như vậy nha các bạn nhé. Rồi tiếp tục ai xung phong ạ? Cảm ơn nhiều bạn Dương và bạn này bật cam lên đi Các bạn nào xung phong để trả lời câu hỏi speaking tiếp không ạ? Alo? Tôi gọi Me, một anh please. bắt buộc, một anh tự nguyện rồi, một anh bắt buộc, một anh tự nguyện. Bây giờ còn anh nào nữa ạ? Có anh tự nguyện xung phong để trả lời vấn đề này không ạ? Lười như một con hủi như thế ạ, các bạn lười như Con ạ. vậy đấy. Lười quá mức đấy. Rồi bạn Minh Con ạ. Phương nào, bạn Minh lên nào. Ok. Should children be taught morally or intellectually? I would say children should be taught equally, both mentally and physically. I mean, when it comes to psychology, no parents knowing that their kids be taught by one-hearted teachers, they will feel very secure and put more trust on in the school. And besides, their children also feel very glad that when they are surrounded by very amicable, friendly friends. However, some children they will feel very aimless because due to the fact that they only be taught Anxious, aimless aimless, due to the fact that they are only be taught moral lessons and have little belief that they have sufficient knowledge, academic knowledge to pass the governmental exam and test on the horizon. Besides, some children, some parents they can get more knowledge about the ethnic education and they will become acutely awareness of their behavior and can distinguish They between actually right and wrong. aware. Lại đi. They are acutely aware of their behavior and distinguish between right and wrong. Take Bhutan as a telling example. Their citizens tend to be emphasized about the moral Thanks to the emphasis on thanks to the emphasis on moral education. Their ideology are pure, ideal, and more human. Nevertheless, thus the overemphasis on the ethnic lesson ethical. lesson. Citizens will thus have their thus card without the ability to run the companies like, and they can compete in the competitive rat race. Ok, rồi cảm ơn bạn Minh Phương. Bạn Minh Phương với cả bạn Quang thì có một cái điểm mạnh là phát triển ý rất là dồi dào, cái đấy rất là tốt. Tí nữa chúng ta phải trả lời đúng câu hỏi, thứ hai là chúng ta phải phát triển ý nha. Đấy, thì hai bạn ấy đáp ứng được yếu tố đó. Thứ ba là bạn Minh Phương có nhiều từ mới nhá. Đấy, phát âm tương đối chuẩn hơn Quang một chút, hơn Khánh một chút. Khánh thì bị nhiều từ đọc sai hơn. Nhưng mà có điều là Phương phải phân biệt cho cô từ ethnic nó khác với từ ethical em nhé. Cái từ ethnic ấy, các bạn nhìn ấy, nó là dân tộc thiểu số đúng không? Đấy, nó thuộc về từ dân tộc, và ethnic minority ấy, nó là dân tộc thiểu số. Con ghi vào đây. Bạn ghi vào đây, còn ethical ấy là đạo đức đúng không? Hiểu chưa? Đấy, nghĩa nó khác nhau em nhé. Đấy, ethnic và ethical. Thế cho nên là em không thể để cái kia được nhá. Ethical hoặc ethnic, đúng không? Đấy, đấy là ethical. The emphasis on ethical
ethical education hoặc ethical foundation, đúng không? Đấy, business ethics là môn đạo đức kinh doanh. Tất cả những bạn học trường kinh tế, học các khối ngành kinh tế, các bạn phải học business ethics, đúng không? Giáo viên cũng thế. Giáo viên nào mà mua bằng bán cấp rồi chạy điểm rồi chạy trước thì cho nghỉ đi, cái đấy không phải là đạo đức nữa đâu, đúng không ạ? Chuyển sang nghề khác, anh đi sang nghề khác mà làm, anh đâu có nghèo. Anh làm nghề nào anh trả thích tiền thì anh đâu có nghèo. Phù hợp với vị trí thôi. Đất nước phát triển là đặt đúng vị trí của mỗi người và đúng cái vị trí đấy. Nhưng con người đấy xứng đáng ở vị trí đấy, đúng không? Còn có những người mà chạy tiền chạy buôn ấy, thôi cho họ làm vị trí kinh doanh, sale, không nhỉ? Rồi, ok, bạn Phương, như vậy là ý phát triển từ mới, đúng không? Đấy, vấn đề duy nhất là cái bạn phải lưu ý cái chỗ ethnic và ethical, được chưa? Đấy, với cả nói when it comes to nhiều quá mày ơi nhá, em hạn chế đi, đúng không? Đấy, em có thể nói em chỉ cần nói là gì ạ? Besides, thế là được, hoặc in addition, đúng không? When it comes to nhiều quá. Rồi, Phương, bài nói vừa rồi thì chị giá điểm là 6.5 nhá. Đấy, 6.5. Đấy, thế là tốt, đúng không? Phát triển ý tốt, có nhiều từ mới hơn, cái lượng sai nó ít đi. Đấy, ok. Đấy, các bạn ghi hộ tôi bài tập về nhà của các bạn. Bài tập về nhà thì các bạn sẽ viết lại bài này 2 cách, đúng không? Đấy, đầy đủ, có mở bài, thân bài và kết luận, 2 cách phát triển. 2 là các bạn ghi âm để nói bài này ít nhất 5 đến 10 lần, đúng không? Đấy, bảo ghi âm như thế nào đấy, như cô vừa nói đấy. More education is a benefit. Why parents have more trust in the school where children are taught by kind parents. While there's no bullying, no racial discrimination, every child is equally treated, đúng không? Respected. Besides, the children are acutely aware of their behavior. They learn how to distinguish between rights and wrongs. And the country has no pollution, no poison, no corruption, no embezzlement. The ideology is very humane, very pure, and ideal. Like Newton, where moral education is emphasized. However, gì đó, đúng không? Em nói, đúng không ạ? Các bạn nói một cách đơn giản hơn và ứng dụng nhiều từ mới. Trong văn nói ấy, thì nói đơn giản thôi, nhưng cái quan trọng nhất là nhiều từ mới. Các bạn có hiểu không? Trong văn viết thì nó phức tạp hơn về diễn đạt ý tưởng, cấu trúc, hệ thống các kiểu, nó phức tạp hơn. Còn văn viết thì chủ yếu là phải có phát triển ý và từ mới, cộng với nói cho chuẩn một số từ hơi khó như equally, hay những từ như là racial discrimination, đúng không? Nói lại vài lần. Rồi, ok, đấy là bài tập về nhà, các bạn đã rõ chưa cả lớp ơi? Alo? Rồi, ok, cảm ơn các bạn đã tham gia vào buổi học hôm nay và chúc các bạn một ngày vui. Chúng ta sẽ gặp